Xin kính chào quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi kênh Tin Mới 24 giờ. Chúc quý vị và các bạn có những giây phút tuyệt vời khi xem video và đừng quên click vào nút đăng ký kênh và chuông thông báo để nhận những tin tức mới nhất, hấp dẫn nhất được kênh Tin Mới 24 giờ cập nhật mỗi ngày. Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng đến với chuyên mục tin tức mới nhất về đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chào mừng quý vị và các bạn quay trở lại với bản tin bóng đá ngày 7 tháng 11 trên kênh Tin Mới 24 giờ. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, cả truyền thông Việt Nam lẫn Thái Lan đều tin tiền vệ Nguyễn Quang Hải sẽ có khả năng vắng mặt ở trận đại chiến diễn ra ngày 19 tháng 11 sắp tới. Lý do là vì trước đó, tiền vệ của đội tuyển Việt Nam đã phải nhận một thẻ vàng trong trận đấu với Malaysia. Vì vậy, nếu phải nhận thêm một tấm thẻ nữa ở trận đấu với UAE, Quang Hải sẽ phải ngồi ngoài ở trận gặp Thái Lan. Theo thống kê của FIFA, tiền vệ số 19 của đội tuyển Việt Nam đã phải nhận thẻ vàng sau tình huống phạm lỗi ở phút thứ 59. Tuy nhiên, sau khi xem lại trận đấu, hoàn toàn không có tình huống phạm lỗi nào của Quang Hải trong khoảng thời gian này. Thay vào đó, người phạm lỗi với cầu thủ Malaysia và phải nhận thẻ vàng lại là Đoàn Văn Hậu. FIFA đã nhầm lẫn trong việc thống kê thẻ phạt ở trận đấu này. Như vậy, Quang Hải hoàn toàn không có nguy cơ lỡ trận gặp Thái Lan nếu như phải nhận thẻ vàng trong trận đấu sắp tới với UAE. Tuy nhiên, Đoàn Văn Hậu sẽ thế chỗ tiền vệ này trong danh sách đó. Ngoài ra, đội tuyển Việt Nam còn có hai cái tên khác phải rất lưu ý về vấn đề thẻ phạt là Duy Mạnh và Trọng Hoàng. Ngoài ba cầu thủ kể trên, ban huấn luyện đội tuyển Việt Nam cũng rất lo lắng về trường hợp của huấn luyện viên trưởng Park Hang-seo. Vị chiến lược gia người Hàn Quốc đã phải nhận thẻ vàng sau khi tranh cãi với huấn luyện viên Akira Nishino ở trận mở màn vòng loại World Cup 2022. Hiện tại, đội tuyển Việt Nam đang tập luyện tại Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam để chuẩn bị hai trận đấu quan trọng sắp tới với UAE và Thái Lan. Sau 3 trận đấu đầu tiên, Quang Hải và đồng đội đang tạm xếp vị trí thứ 2 sau Thái Lan khi cùng có 7 điểm nhưng thua chỉ số phụ. Đội thắng ở trận đấu vào 20 giờ ngày 19 tháng 11 tới đây có lợi thế lớn trong cuộc cạnh tranh chiếc vé đi tiếp tại bảng đấu này. Hà Nội FC có thể đối đầu đội vô địch C1 châu Âu tại FIFA Club World Cup. Nếu giành chức vô địch ACC Cup, Hà Nội FC hoặc Thành phố Hồ Chí Minh có thể được trao cơ hội tham dự FIFA Club World Cup, giải đấu quy tụ các đội bóng giành chức vô địch của mỗi châu lục. Liên đoàn bóng đá Đông Nam Á ra thông báo chính thức bắt đầu tổ chức giải vô địch các câu lạc bộ Đông Nam Á AFF Club Championship ACC từ năm 2020 với sự góp mặt của 12 câu lạc bộ xuất sắc nhất đến từ các quốc gia thành viên AFF. Việt Nam có 2 đội bóng tham dự, câu lạc bộ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Cùng với đó, giải đấu FIFA Club World Cup sẽ thay đổi thể thức, nâng số đội tham gia lên 24. Đội bóng giành chức vô địch ACC Cup có cơ hội đọ sức tại đấu trường này. Nếu thi đấu xuất sắc và bước lên ngôi vị số 1 tại ACC Cup, Hà Nội FC hoặc Thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn có cơ hội đọ sức với đội bóng giành chức vô địch Champions League châu Âu năm tới, hiện tại là Liverpool FC. FIFA Club World Cup là giải đấu quy tụ các đội bóng giành chức vô địch của mỗi châu lục. Ở thời điểm hiện tại, chỉ có sự tham dự của 7 đội bóng. Con số này được nâng lên thành 24 vào tháng 6 năm 2021. Ông Kiev Samet, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Đông Nam Á cho biết, chúng tôi đã phải dành nhiều thời gian để đưa ra các kế hoạch tổng hợp và toàn diện do có nhiều yếu tố cần xem xét, bao gồm đảm bảo không có xung đột về lịch thi đấu với các giải đấu quốc nội cũng như các giải đấu quốc tế khác. Kế hoạch tổ chức ACC cuối cùng đã được đưa ra thảo luận tại phiên họp đặc biệt của Hội đồng AFF tại Thành phố Hồ Chí Minh tuần trước. Trong đó, đề cập cụ thể đến các vấn đề cần cân nhắc và hệ thống về chi tiết kế hoạch tổ chức cũng như các vấn đề liên quan đến bản quyền giải đấu. Đến lúc này, tôi có thể vui mừng thông báo rằng các vấn đề liên quan đến ACC đã được nhất trí thông qua bởi các thành viên có mặt tại phiên họp đặc biệt của Hội đồng AFF. ACC giúp các câu lạc bộ gia tăng tiềm lực tài chính, thu hút khách du lịch và nâng cao trải nghiệm của hơn 650.000 cổ động viên trong khu vực. Đây là thông tin hết sức vui mừng với Hà Nội FC, đội bóng vừa bị tước quyền tham dự AFC Cup 2020 do không cử đội trẻ tham dự giải U15 quốc gia. Đây là một trong những tiêu chí do Liên đoàn bóng đá châu Á AFC đưa ra. Đội bóng thay thế là câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh, Á quân của V-League 2019. Những điểm yếu của UAE mà đội tuyển Việt Nam có thể khai thác. Thưa quý vị, sau 3 trận đấu tại bảng G, vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á, UAE để thủng lưới đúng 3 bàn, bình quân 1 bàn một trận.
Điều đáng chú ý nằm ở chỗ cả 3 bàn thua của đội tuyển Tây Á xuất phát từ các pha tấn công biên của đối phương. Đó là bàn thua trước Malaysia hồi tháng 9, trong tình huống mà các cầu thủ tấn công biên nổi tiếng của đội bóng xứ Mã phối hợp cánh, tạo điều kiện cho Syafiq Ahmad dứt điểm ghi bàn cho Malaysia. Trận đó, dù UAE thắng 2-1, nhưng điểm yếu phòng ngự kém ở hai biên bắt đầu bộc lộ, và Thái Lan khai thác điểm yếu này khi đội bóng đất Chùa Vàng thắng UAE cùng với tỷ số 2-1 hồi tháng 10 vừa qua. Trong 2 bàn thắng của Thái Lan vào lưới UAE, một bàn từ tình huống tạt cánh đánh đầu mà người dứt điểm Terasin Dangda, bàn còn lại Thái Lan phối hợp ở biên giống cách Malaysia từng phối hợp để cầu thủ trẻ Ekanit Panya ghi bàn ấn định chiến thắng 2-1 cho Thái Lan. Chính báo chí UAE cũng lo ngại về khả năng phòng ngự kém của đội nhà. Thông qua bình luận của tờ The National, UAE cần phải khắc phục điểm yếu, đặc biệt ở khâu phòng ngự, nhất là phòng ngự ở hai biên. Và bản thân huấn luyện viên Bert van Marwijk của đội bóng Tây Á cũng nhìn ra được nhược điểm của đội nhà khi ông bổ sung hậu vệ cánh trái Joseph Jaber ở đợt tập trung vừa diễn ra, chuẩn bị trận đấu với tuyển Việt Nam tại vòng loại World Cup. Sự bổ sung này không ngoài mục đích là tăng cường khả năng phòng ngự bên hành lang cánh trái của UAE, trước đội tuyển Việt Nam có những cầu thủ tấn công biên khá mạnh. Những gì Thái Lan từng thể hiện để có được chiến thắng trước UAE cách nay chừng 1 tháng, có lẽ được huấn luyện viên Park Hang-seo nghiên cứu kỹ. Trong tay ông Park hiện có những con người đủ sức thực hiện những điều tương tự đội bóng đất Chùa Vàng. Về khả năng tấn công biên, tuyển Việt Nam có Trọng Hoàng, Đoàn Văn Hậu, Vũ Văn Thanh là những cầu thủ chạy cánh rất hay. Trong khi đó, khu vực trung lộ, nếu huấn luyện viên Park Hang-seo sử dụng chân sút đăng lên Nguyễn Tiến Linh, khả năng chơi bóng bổng của tuyển Việt Nam có lẽ không kém hàng tấn công của Thái Lan, bởi Tiến Linh cũng chơi bóng bổng khá như Terasin Dangda bên phía đội bóng đất Chùa Vàng. Cũng nói về khả năng tấn công biên, với xu hướng đá dạt biên của Quang Hải và kể cả Công Phượng, nếu Công Phượng được sử dụng, những tình huống gây đột biến từ hai bên cánh của chúng ta khá đa dạng và những pha đi bóng ở biên rồi xâm nhập khu vực trung lộ như cách Supachok Sarachat hoặc Ekanit Panya của Thái Lan từng làm trước UAE có thể được Quang Hải hoặc Công Phượng tái hiện. Một điểm yếu khác của UAE nói riêng và các đội Tây Á nói chung là tâm lý thi đấu và kỷ luật chiến thuật. Họ rất mạnh về kỹ thuật cũng như thể lực, nhưng tâm lý thi đấu lại khá kém. Nếu bị đặt vào tình thế bất lợi, các cầu thủ Tây Á thường mất bình tĩnh, thường bị rối loạn đội hình vì kỷ luật chiến thuật không tốt, dẫn đến những sai lầm, nhất là các sai lầm trong phòng ngự. Do đó trước UAE, tuyển Việt Nam khiến họ nôn nóng, họ sẽ tự làm suy yếu họ, rồi để lộ sơ hở mà chúng ta có thể khai thác. Truyền thông UAE tỏ ra lo ngại đội nhà thua Việt Nam. Càng gần giờ bóng lăn, báo chí UAE tỏ ra bi quan về triển vọng của đội nhà trước trận đấu với tuyển Việt Nam ở Mỹ Đình 14 tháng 11 tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á. Sau thất bại trước Thái Lan ở loạt trận gần nhất, thua 1-2 thuộc vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á, UAE giờ tỏ ra lo ngại trước các nền bóng đá đang lên của khu vực Đông Nam Á, mà đội tuyển Việt Nam là một trong những đội tuyển giống Thái Lan. Chính vì thế, trận đấu với tuyển Việt Nam 14 tháng 11 tới đây tiếp tục là trận đấu UAE sợ rằng họ sa vào vết xe đổ giống thất bại trước Thái Lan hồi giữa tháng 10. Từ Al Ittihad nêu quan điểm, UAE chắc chắn gặp rắc rối khi đối đầu Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh không có sự phục vụ của chân sút chủ lực Ali Mabkhao vì đã nhận đủ số thẻ vàng. Sự góp mặt của tiền đạo Jajes Al-Amri và nhạc trưởng Omar Abdulrahman có vai trò quan trọng đối với đoàn quân huấn luyện viên Bert van Marwijk. Khả năng ông Marwijk không có bất kỳ sự thay đổi nào so với đợt tập trung gần nhất, trừ những cầu thủ bị treo giò hoặc đã dính kỷ luật. Từ Al Ittihad nói thêm. Trong khi đó, tờ The National của UAE cũng phân tích, trận đấu với tuyển Việt Nam sẽ ảnh hưởng lớn đến mục tiêu của đội UAE tại vòng loại World Cup 2022. Đối thủ của chúng ta đang có phong độ cao, từng lọt vào tứ kết Asian Cup 2019 hồi đầu năm. UAE cần khắc phục những điểm yếu, đặc biệt ở khâu phòng ngự. Vẫn là tờ The National của UAE đánh giá. Chưa hết, báo này còn chỉ ra những điểm yếu cụ thể trong hệ thống phòng ngự của đội bóng Tây Á, những điểm yếu từng khiến họ trả giá trước Thái Lan, cũng như để thủng lưới trước Malaysia, dù trận này UAE thắng Malaysia 2-1. Cả 3 bàn thua đến thời điểm này của đội UAE xuất phát từ những quả tạt của đối phương. Hành lang cánh trái chính là điểm yếu của đội bóng trong tay huấn luyện viên Bert van Marwijk. Các hậu vệ biên đang bộc lộ nhiều vấn đề, tờ The National nhấn mạnh. Thất bại trước Thái Lan hồi giữa tháng 10 đúng là đòn cảnh tỉnh đối với UAE, bởi trước đó đội bóng Tây Á không đánh giá cao các đối thủ đến từ Đông Nam Á, cho đến khi họ nhận thất bại trên đất Thái.
Cũng để chuẩn bị trận đấu với tuyển Việt Nam, UAE dự định sớm hành quân đến Thái Lan để tập luyện, làm quen với thời tiết và múi giờ ở vùng Viễn Đông, trước khi sang Hà Nội đối đầu với đội tuyển Việt Nam trên sân Mỹ Đình ngày 14 tháng 11. Fan Hàn Quốc tiếc nuối vì huấn luyện viên Park Hang-seo gia hạn hợp đồng với VFF. Sau khi biết huấn luyện viên Park Hang-seo gia hạn hợp đồng với VFF, không ít fan Hàn Quốc tiếc nuối vì ông Park không về nước đào tạo bóng đá nước nhà. Sau thời gian dài đàm phán, huấn luyện viên Park đồng ý gia hạn hợp đồng thêm 3 năm nữa với Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF. Điều này được Phó Chủ tịch VFF Trần Quốc Tuấn xác nhận. Chúng tôi đã cùng nhau nhìn lại những gì đã qua, cùng nhau hướng tới mục tiêu cao hơn trong tương lai. Huấn luyện viên Park rất vui vẻ với bản hợp đồng mới. VFF tiếp tục hỗ trợ tối đa, tạo mọi điều kiện tốt nhất cho ông ấy thời gian tới. Về phần mình, huấn luyện viên Park chia sẻ, bóng đá Việt Nam tiến những bước dài trong 2 năm qua và tiếp tục mạnh hơn nữa. Nhiệm vụ, vai trò cùng trách nhiệm của tôi là phát triển nâng cấp đội tuyển Việt Nam và đội tuyển U23 Việt Nam ngày càng mạnh mẽ hơn. Tôi sẽ luôn tâm niệm điều đó để làm tốt hơn nữa trong những năm tới sau khi gia hạn hợp đồng. Tôi hy vọng mình tiếp tục là cầu nối, đóng góp vào sự phát triển chung trong mối quan hệ hai nước Việt Nam-Hàn Quốc. Tôi tự hào được gắn bó, tiếp tục đóng góp cho bóng đá Việt Nam. Sau khi biết huấn luyện viên Park gia hạn hợp đồng với VFF, không ít fan Hàn Quốc tiếc nuối vì ông không quay về cống hiến cho bóng đá Hàn Quốc. Đây là vấn đề của liên đoàn dẫn tới nhiều tài năng xuất ngoại. Việc để mất những huấn luyện viên như Park Hang-seo làm ảnh hưởng đến nền bóng đá nước nhà. Kế hoạch đào tạo, chiến lược phát triển của chúng ta đều bị thất thoát. Tôi không thích Hiddink, ông ta là gì chứ? Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc cần cải tổ, xóa bỏ những thứ mục nát đi. Một fan Hàn Quốc lên tiếng. Vấn đề lương của huấn luyện viên Park sau khi gia hạn hợp đồng cũng được các cổ động viên Hàn Quốc đặc biệt quan tâm. 17 năm trước khi Hiddink dẫn dắt tuyển quốc gia Hàn Quốc, ông ấy nhận mức lương gần 2 tỷ won một năm, khoảng 172.000 đô la Mỹ. Mức lương dưới 300 triệu won một năm, khoảng 250.000 đô la Mỹ của ông Park là quá kém. Vẫn biết nền kinh tế Việt Nam thua xa Hàn Quốc, nhưng nhìn vào các thành tích của ông ấy, mức lương cũng nên tối thiểu mức khoảng 1 tỷ đồng một tháng, khoảng 43.000 đô la Mỹ. Hiddink và Park Hang-seo đều không quá nổi tiếng khi còn là cầu thủ, nhưng sau đó họ thăng hạng trong sự nghiệp với vai trò huấn luyện viên. Ngoài ra, huấn luyện viên Park nâng cao vị thế Hàn Quốc tại Việt Nam khi là một nhà ngoại giao xuất sắc. Một fan Hàn Quốc bình luận. Bên cạnh đó, không ít lời chúc mừng từ người hâm mộ Hàn Quốc dành cho ông Park. Hoan nghênh quyết định ở lại của ông, chúc may mắn. Ông sẽ thắng Thái Lan ở trận đấu tới với tỷ số 3-0 và vào được vòng chung kết World Cup cùng tuyển Việt Nam. Huấn luyện viên Park là một nhà ngoại giao xuất sắc của Hàn Quốc nữa nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu quý vị thấy hay thì hãy like và share video. Đừng quên click vào nút đăng ký kênh để nhận những video hấp dẫn được cập nhật mỗi ngày. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.